Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 98, sau khi Vương Lâm đi vào Chu Tước Mộ, anh ấy đã gặp phải một vài tình huống bị kẻ địch tập kích. Tuy nhiên, vẫn không có gì đáng ngại. Tiếp theo, ngay khi phát hiện ở dưới lòng đất có điều bí ẩn, Vương Lâm đã ngay lập tức dùng ra tiên thức đi sâu xuống lòng đất và tìm hiểu. Chẳng mấy chốc, Vương Lâm đã nhìn thấy trước mắt mình là những ngọn lửa khiến anh ấy chấn động bởi vì anh ấy phát hiện đó chính là mệnh hồn. Thế nhưng ở đây không chỉ có một mà rất nhiều mệnh hồn. Tuy nhiên, đó chỉ là mệnh hồn của phàm nhân không thể tu tiên mà thôi. Đến đây, thu hồi thần thức, anh ấy lại một lần nữa bay nhanh đi. Đang phi hành, đột nhiên vẻ mặt Vương Lâm khẽ động. Dừng lại, anh ấy thấy ở phía chân trời có hai thân ảnh, một nam một nữ lao đến rồi chắp quyền nói: "Tại hạ Mộ Dung Vân, xin hỏi cao tính đại danh của đạo hữu là?" Nghe thế, vẻ mặt Vương Lâm vẫn như thường, hắn lạnh lùng đáp: "Tại hạ Thanh Mộc." "Tu vi của đạo hữu hình như vừa mới hóa thần phải không?" "Đúng vậy, tại hạ vừa mới hóa thần. Hay là chúng ta đi với nhau, ta đã tận mắt nhìn thấy Kiền Phong tiến vào được bên trong Chu Tước Mộ, tu vi ta không đủ, nếu không ta đã vào rồi." Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, ngay lập tức anh ấy cùng hai gã tu sĩ kia liền rời đi. Vừa phi hành, Vương Lâm vừa nhìn hai người kia hỏi: "Mộ Dung đạo hữu, không biết ở chỗ tế đàn kia rốt cuộc có nguy hiểm gì?" "Ở nơi đó có một người rất mạnh mẽ, ta đã thấy hai vị bát diệp thuật chú sư và hai gã anh biến bỏ mạng ở đó." Nói rồi, ba người lại tiếp tục phóng đi. Đang phi hành, đột nhiên phía xa có một người mang theo phi kiếm chạy tới, lão bị một tia lôi điện phía sau truy đuổi. Thế vậy, Vương Lâm quát: "Đạo hữu, lùi mau, vật đó rất quỷ dị." Nói xong, Vương Lâm đã dùng thủ đoạn để thu lấy lôi điện kia. Đến đây, một gã anh biến hiện ra rồi chắp quyền hướng về phía Vương Lâm nói: "Tăng đạo hữu, đa tạ, tại hạ là Mạc Vân Hải, Tăng đạo hữu có manh mối nào để tiến vào bên trong chỗ này không?" Đáp lại, Vương Lâm không nói gì, ánh mắt nhìn lướt qua Mộ Dung Vân. Thấy thế, tinh kia nhanh nhẩu đáp: "Mặc tiền bối, tại hạ quả thực có biết, nhưng người phải để ta cùng vào trong." "Nói đi." Lão phu đáp ứng. "Vạn bối sẽ dẫn đường, nơi đó là một cái tế đàn, là thông đạo duy nhất nối liền nơi đây và bên trong." "Tăng đạo hữu, ý của ngươi như thế nào?" "Ta và ngươi liên thủ, dù không thể quá chắc chắn, nhưng bảo mệnh hắn thì thoải mái." Nói xong, thân mình Vương Lâm bay về phía trước cùng Mộ Dung Vân và Mạc Vân Hải phóng đi. Chẳng bao lâu sau, mọi người đã bay đến một cái tế đàn. Đến đây, Mạc Vân Hải lấy chụp lấy Mộ Dung Vân và đưa tay bóc lấy đại não, đọc toàn bộ ký ức của hắn. Đến khi tinh kia ngã xuống, Mạc Vân Hải nói: "Tăng đạo hữu, người này quả thực không nói dối, tại hạ đi dò đường, mời đạo hữu hộ pháp cho ta." Nói xong, hắn ta liền phóng người vào trong tế đàn rồi biến mất. Một lát sau, chỉ còn thanh âm vang vọng nói: "Quả nhiên là nơi đây, Tăng đạo hữu, tại hạ đi trước một bước." Tuy nhiên, ngay khi hắn ta rời đi, nữ tử lúc trước vẫn đi cùng Vương Lâm khi nãy đột nhiên do dự nhìn về phía Mộ Dung Vân. Đến đây, như đoán được tình hình, Vương Lâm mới nhìn Mộ Dung Vân rồi điểm một đạo linh quang bắn vào mi tâm của hắn. Ngay lập tức, Mộ Dung Vân thanh tỉnh lại, sau đó nhìn Vương Lâm hỏi: "Ngươi phát hiện ra từ khi nào?" "Mỗi người tu chân đều có túi trữ vật, trong đó đều có mấy bộ đồ để thay đổi. Bọn họ rất ít khi xuất hiện bộ dáng chật vật như ngươi. Ta muốn biết ngươi là cái gì?" "Ta là do mệnh hồn biến thành, ngươi nói ta biết, còn có nguyên nhân nào khác?" "Quần áo của ngươi đã quá lỗi thời, không giống như cách những tu sĩ mới tiến vào đây sử dụng. Mục đích của ngươi là gì?" "Ta không có mục đích gì cả, chỉ là không muốn cho các ngươi đến được tu tinh mà thôi. Còn nữa, theo như ngươi nói, nguyên nhân chỉ có hai cái này mà thôi sao?" "Một nguyên nhân cuối cùng là bởi vì trên quần áo của ngươi có cái đồ án kia." Nói tới đây, tay phải Vương Lâm đột nhiên khẽ động, một luồng ánh sáng đỏ đen liền phóng về phía tinh kia. Lập tức, tinh kia biến thành hư ảo, rồi lại một lần nữa ngưng thành thực thể. Đến đây, hắn mới nhìn Vương Lâm hỏi: "Ngươi quả nhiên không phải là một anh biến tu sĩ tầm thường." Nghe vậy, Vương Lâm không đáp, anh ấy lập tức lấy ra hồn phiên rồi dậm mạnh. Chớp mắt, từ trong hồn phiên, 28 chủ hồn đã liền bay ra, vây quanh đối thủ. Thấy thế, Mộ Dung Vân cười lạnh quát: "Ngươi cho rằng như thế này có thể vây khốn ta sao?" Nói rồi, hắc liền hóa thành một luồng khắc khí nhằm về phía định chui vào cơ thể Vương Lâm. Đáng tiếc, Vương Lâm rất cảnh giác, anh ấy nhanh chóng lùi lại, đồng thời bàn tay bấm quyết, chỉ trong nháy mắt, một loạt cấm chế dày đặc đã được anh ấy phóng ra, giam giữ những luồng hắc khí đang lao về phía của mình. Cứ thế, cả hai cùng nhau giao chiến quyết liệt. Cùng lúc này, ở một nơi khác, Kiền Phong cũng đang đứng trước một cái mệnh hồn giống với Mộ Dung Vân. Tuy nhiên, tên này rất mạnh, ngay khi cái mệnh hồn vừa xuất hiện, nó đã lập tức bị Kiền Phong tiêu diệt. Làm xong hắn nói: "Đây đã là cái thứ 69 nhưng vẫn không gặp được mệnh hồn của ta." Dứt lời, hắn ta lại một lần nữa phóng người đi. Trở lại với Vương Lâm, sau một hồi giao chiến, mệnh hồn tên Mộ Dung Vân thua cuộc rồi hóa thành một khối hắc cầu và bị Vương Lâm thu lấy. Xong xuôi, Vương Lâm nhìn Mộ Dung Vân bị nhốt trong khối cầu nói: "Ta không lấy mạng ngươi, nhưng ta sẽ phong ấn ngươi lại. Không ai có thể lấy mạng được ta. Sau khi mệnh hồn bên trong cơ thể ta tử vong, ta còn có thể lần nữa hấp thu mệnh hồn để sống lại." Nghe vậy, Vương Lâm liền đặt khối cầu này xuống một cái hố. Ngay sau đó, anh ấy lập tức bố trí cấm chế xung quanh. Thấy thế, Mộ Dung Vân sợ hãi quát: "Ngươi muốn làm gì?"
sau khi phong ấn ngươi ở chỗ này, hơn 100 năm sau ta sẽ trở lại, xem ngươi còn sống hay không. Rốt cục ngươi muốn cái gì? Ta muốn mệnh hồn của ta. Điều này không có khả năng, chúng ta do tu tinh tinh biến ảo ra, lấy mệnh hồn tạo thành, không phải từ một cái mệnh hồn riêng biệt. Nghe vậy, Vương Lâm không đáp, anh ấy ngay lập tức xoay người định phóng đi, thì Mộ Dung Vân sợ hãi nói: ta sẽ dẫn ngươi vào trong Chu Tước Mộ, bên trong mộ địa có một vị vương, hắn có thể tùy ý từ tu tinh tinh rút ra mệnh hồn. Thật sự, đây là sự thực. Làm thế nào mới có thể tìm được hắn? Ở bên trong, thẳng về hướng đông, có một thâm cốc, nơi đó phủ bởi xương trắng, rất dễ nhận ra. Chỗ sâu nhất của thâm cốc chính là nơi ở của vương. Nghe thế, ánh mắt Vương Lâm chợt lóe lên, vung tay phải ra, thân mình khẽ động, biến mất tại chỗ, mặc kệ Mộ Dung Vân đang gào thét. Không lâu sau, Vương Lâm đã đi tới gần một cái tế đàn. Vừa tới, anh ấy lập tức giật mình khi thấy ở phía xa, Liễu Mi đang gần đó. Vừa thấy Vương Lâm, Liễu Mi liền nhìn anh ấy rồi cười nhẹ nói vài lời. Tuy nhiên, Vương Lâm không nói nhiều, chỉ muốn cô ta nhường đường cho mình. Mặc dù vậy, ả kia cũng rất lì, cô ta không nhường đường. Một lát sau, Liễu Mi mới nhẹ nhàng liếc Nam Chính một cái và hỏi: chẳng lẽ trong lòng ngươi, ngoại trừ Lý Mộ Uyển, không thể chấp nhận thêm một người mà dung mạo không thua kém nàng hay sao? Nghe vậy, Vương Lâm ánh mắt lóe lên, tinh kiếm xuất hiện trong tay. Ngay sau đó, anh ấy vung kiếm lên, chém thẳng về phía đối thủ của mình. Đối diện với công kích, Liễu Mi kết ấn, một con chu tước lập tức chắn trước người cô ta. Sau đó từng cái lông vũ đã liềm bay ra, chắn lại công kích đang lao đến. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy bùm một tiếng, khí lãng mang theo kình khí kinh người tản ra. Khi kình khí qua đi, Liễu Mi mới lạnh lùng nói: quả nhiên là anh biến sơ kỳ. Vương Lâm, tốc độ đề cao tu vi của ngươi quả thật rất nhanh. Liễu Mi, ta nói một câu cuối cùng, nhường đường, nếu không Vương Mỗ sẽ toàn lực xuống tay. Nếu ngươi tiến vào bên trong sẽ không có đường sống, không bằng ngươi đem ý cảnh của ngươi cho ta, ta sẽ giúp ngươi thu hồi lại mệnh hồn. Thiên Huyễn vô tình, Liễu Mi, ngươi vẫn cho rằng đến bây giờ ta chưa nhìn thấu sao? Ta nghĩ hiện tại ngươi cũng đã hiểu ra, sinh tử luân hồi thiên đạo cũng chính là vô tình chi đạo, ta và ngươi là cùng một loại người. Liễu Mi, Chu Tước Tử cũng đã đến hồi kết, trận chiến giữa ta và ngươi cũng không cần xảy ra. Mặc dù sư phụ không để ta tới tìm ngươi, ta cũng sẽ đánh với ngươi một trận để khiến thiên huyễn vô tình của ta đạt đến viên mãn, ngươi ra tay đi. Nghe vậy, ánh mắt Vương Lâm hoàn toàn lạnh như băng, hai tay bấm quyết, tay phải điểm về phía trước, trong miệng thốt nhẹ quát: cấm. Dứt lời, cấm phiên xuất hiện trong tay, từ bên trong nó, Vương Lâm rút ra một cây trường thương, rồi vung lên liên hồi, năng lượng không ngừng dâng lên, lập tức phóng về đối thủ. Đối diện với nó, con khổng tước trước mặt Liễu Mi xòe cánh, nó lập tức chặn lại trường thương. Tuy nhiên, Vương Lâm lại công kích quá mãnh liệt, khiến Liễu Mi giật mình. Vừa chống đỡ, cô ta vừa hỏi: pháp bảo này của ngươi không phải Ngụy Tiên Bảo, cũng không phải Tiên Bảo, rất kỳ lạ. Sau khi phóng trường thương ra, thân mình Vương Lâm lập tức lui lại, rồi lấy ra tôn hồn phiên. Nhìn nó, Liễu Mi võ mồm nói: nếu ngươi sử dụng tôn hồn phiên, ta sẽ phá hủy tế đàn này, phải mất vài ngày nó mới ngưng tụ lại được, ngươi không muốn mất thời gian chứ? Rốt cuộc mục đích của ngươi là gì? Ta không có mục đích gì cả, chỉ là muốn lấy ý cảnh của ngươi mà thôi. Nghe thế, Vương Lâm thu lại tôn hồn phiên, trong tay quyển họa trục liền xuất hiện rồi ném về phía trước. Nhất thời, khi họa trục mở ra, nó lập tức phát ra một cỗ lực lượng kỳ dị, màu đen bao phủ cả bốn phía, khiến Liễu Mi cũng phải giật mình. Và liệu rằng tập 99 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!